Dạ, tôi xin kính chào lên bà. Kìa, ông là ai? Thưa bà, tôi là kẻ từ miền xa xôi lắm. Tôi đã xuất hàng đội với tuyết cỡ về đây. Để làm gì? Để kể cho bà nghe một câu chuyện. Chuyện gì? Chuyện ban đầu của một người con gái. Chuyện đau thương của một kẻ đắm trình. Đêm qua tôi cứ trở về ghé nơi họ hẹn cùng, thì mới thấy người con gái ấy đã ra sân. Thôi, ông đừng nhắc làm cho tôi thêm bàng hoàng xúc động. Ông hãy đi đi, ông hãy đi đi. Dân linh bà ơi, tôi sẽ ra đi để đưa tiếng mùa thu vào trong giấc mơ buồn ba. Rồi có chiều nào bà dừng chân nơi quán lạ xinh, bà dành lại phút giây hoài niệm kẻ đang Tôi đã quyết định của sư mẫu làm con để làm sao gái đời cho
Xin nhìn Thiên Linh bà, tôi về ăn nhậu đây.